Hello anh em, siêu phẩm cuối năm đến rồi đây. Áo cưới giấy năm, tựa game kinh dị đình đám do Heartbeat Plus sản xuất đã chính thức ra mắt vào ngày 30 tháng 11 vừa rồi. Đây là một câu chuyện phiêu lưu đầy kịch tính rùng rợn, hứa hẹn sẽ mang đến những trải nghiệm khó quên cho những anh em đam mê thể loại game giải đấu kinh dị về hủ tục của Trung Quốc thời xưa. Hãy cùng Sub Game điểm qua tất tần tật những gì liên quan tới áo cưới giấy năm nha. Và anh em đừng vội rời đi sớm nha. Trong phần sau của video này, Sub Game sẽ phân tích từng chi tiết về câu chuyện của những tình tiết bí ẩn, rùng rợn có thể anh em đã bỏ lỡ đấy. Cho nhiều anh em chưa biết thì áo cưới giấy là một series game kinh dị giải đố đậm chất liều trai, ma quỷ rùng rợn với những hủ tục đáng sợ. Với 4 phần trước đó, mỗi câu chuyện đã nâng tầm trải nghiệm và đem lại sự hấp dẫn cho rất nhiều game thủ. Và mặc dù game không dành cho người yếu tim, nhưng đã cày qua một phần thì chắc chắn anh em sẽ phải mê mẩn trong thế giới đầy bí ẩn và sợ hãi này. Áo cưới giấy năm có tên kịch kiếp sau, hay còn được biết với cái tên Vô Gian Mộng Cảnh, lấy bối cảnh tại rạp hát Nam Đại, một thành phố đặc trưng của Phú Lộ. Phần này tiếp tục xây dựng câu chuyện hấp dẫn của loạt game trước. Vô gian mộng cảnh có nghĩa là cảnh trong giấc mơ. Trong phần 5, các nhân vật thường xuyên phải trải qua những trạng thái mơ màng, ma mị, nhìn thấy hình ảnh liêu trai của quá khứ và những sự kiện đã xảy ra trước đó. Câu chuyện xoay quanh vấn đề lai sinh hí và kịch kiếp sau. Anh em sẽ phải đối mặt với các câu đố và tìm kiếm các vật phẩm dựa trên thông tin về nhân vật và sự kiện xuất hiện trong trò chơi. Từ đó sẽ khám phá ra những bí ẩn về nguồn gốc, câu chuyện và quá khứ của từng nhân vật. Dần dần, từng nghi lễ kinh dị sẽ được tiết lộ, gợi lên những cảm xúc đau thương và mất mát của mỗi nhân vật. Và tất nhiên rồi, áo cưới giấy năm sở hữu lối chơi mở vẫn đầy kịch tính, hấp dẫn, giải đố với sự liên kết thú vị. Anh em sẽ phải đối mặt với các câu đố trong từng chương để tiến xa hơn trong việc khám phá câu chuyện. Những câu đố chủ yếu xoay quanh các nhân vật và mối quan hệ của bọn họ ở trong quá khứ và kiếp trước. Mỗi manh mối nhỏ được khám phá sẽ có ý nghĩa riêng và đóng vai trò quan trọng. Phải thật để ý, nếu không anh em có thể bỏ qua những chi tiết nhỏ đó và bỏ lỡ những điều quan trọng. Độ khó của trò chơi sẽ tăng dần theo từng chương. Càng tiến xa, việc giải quyết các câu đố sẽ càng trở nên phức tạp hơn và đòi hỏi khả năng suy luận cao. Điều này làm cho trò chơi trở nên hấp dẫn và được đánh giá cao hơn. Về nhân vật, trong phần 5 này sẽ có sự xuất hiện của những nhân vật mới. Nếu nhìn kỹ, anh em có thể thấy được một cô gái đứng trên khung hình đang điều khiển 2 con rối. Cô có mái tóc buộc hai bên và xung quanh có các hình ảnh của thành viên đoàn kịch chụp chung. Dựa vào những gì có ở đây, có thể nhận thấy rằng câu chuyện của trò chơi diễn ra trong thời hiện đại. Nhân vật chính có thể là một sinh viên trường kịch hoặc một nhân viên trong một nhóm hát diễn. Nếu tôi nhớ không nhầm, trong phần 2, nam chính Lương Thiếu Bình cũng là một nhân viên ở trong một nhóm hát diễn. Liệu nữ chính trong phần 5 này và nam chính trong phần 2 mối quan hệ gì? Tí nữa hãy cùng Sub Game đi tìm hiểu kỹ hơn ở phần cốt truyện chính nha. Quay trở lại với đồ họa của áo cưới giấy năm, như anh em cũng thấy, đậm chất liêu trai, ma mị sẽ là yếu tố kinh dị đen tối. Trong số các tựa game kinh dị hiện nay, áo cưới giấy thực sự là một sản phẩm đáng sợ về mặt hình ảnh, gây ám ảnh cho cộng đồng game thủ. Không phải vì những hình ảnh đẫm máu và kinh dị, mà sự u ám ở trong thiết kế nhân vật và bối cảnh khiến cho bất kỳ ai cũng cảm thấy rùng mình. Không gian ở trong game được lấy cảm hứng từ các bộ phim Trung Quốc cổ trang. Nhân vật được thiết kế với trang phục mang gam màu cổ điển, đậm chất cổ kính và rất trầm. Bối cảnh của đoàn kịch cũng tạo nên một không gian u ám với những màn hóa trang tinh tế, đầy ánh sáng và màu sắc gây ám ảnh. Đặc biệt, những phân cảnh khi nhân vật chính bước vào phòng múa rối làm cho người chơi cảm thấy rùng mình. Những con rối gỗ trông bình thường, nhưng khi được hiển thị ở trên nền tối tăm, chúng trở nên đáng sợ hơn với vẻ ngoài kinh dị. Sự kết hợp này cùng với câu chuyện mang đậm tinh thần kinh dị làm cho đồ họa trở nên ấn tượng mạnh mẽ. Một điều nữa chính là phần âm thanh đầy chân thật với điểm nhấn ấn tượng. Ngay từ lúc bắt đầu, anh em có thể cảm nhận được sự u ám trong âm nhạc và giọng hát ở trên sân khấu. Tiếng hát kịch với âm điệu cao vút và bản nhạc ám ảnh khiến cho người nghe không thể không sởn gai ốc. Nhà phát triển đã rất khéo léo khi kết hợp âm thanh, tiếng ồn và giọng nói để thể hiện đặc điểm riêng cho từng nhân vật. Anh em có thể nhận ra nhân vật chỉ cần qua âm thanh mà không cần nhìn vào hình dáng. Thêm vào đó là tiếng rối gỗ di chuyển, tiếng bước chân, tiếng vỡ nát ở trong phòng, tiếng gió thổi của sân khấu. Tất cả đều tạo nên một không gian khiến người nghe cảm thấy rung mình và tưởng tượng khác biệt. Đặc biệt, những đoạn cao trào kết hợp giữa âm nhạc và hình ảnh mang đến cái cảm giác thật sự kinh khủng. Áo cưới giấy năm có cốt truyện phải nói là siêu cấp hấp dẫn và cuốn hút không kém gì so với 4 phần trước. Trong phần này sẽ có 5 chương: chương 1 cơn ác mộng cũ, chương 2 con rối ma quỷ, chương 3 biến hóa khôn lường, chương 4 dẫn dắt, chương 5 mộng yên. Nếu như hãm sâu trong cơn ác mộng thì liệu bi kịch có tiếp diễn một lần nữa hay không? Và như anh em cũng biết, tên gọi của phần năm này là vô gian mộng cảnh. Vô gian là một từ được dùng trong Phật giáo, có nghĩa là không dừng lại. Vô gian mộng cảnh có nghĩa là các giấc mộng kéo dài liên tục, không điểm dừng. Điều này phần nào tiết lộ bầu không khí xuyên suốt tựa game. Câu chuyện lần này diễn ra tại thị trấn Ích Sương nên có rất nhiều điểm tương đồng với thôn Trang Linh và anh em đã quen thuộc. Vì muốn theo đuổi cô gái có tên là Đào Mộng Yên, nam chính Tuân Nguyên Phong đã nhờ Trung Tử Huyền giúp đỡ và mời được Đào Mộng Yên đi nghe kinh kịch. Cả ba cùng tới rạp hát trên trấn Ích Sương. Từ đây, những câu chuyện kỳ lạ liên tục xảy ra. Nam chính đi vào rạp hát, đứng từ đằng sau nhìn về phía Đào Mộng Yên và Trung Tử Huyền. Lúc này, hình bóng của một cô gái mặc sườn xám lại hiện lên. Nếu anh em đã từng chơi qua áo cưới giấy 2 sẽ nhận ra cô gái này chính là Trúc Tiểu Hồng, còn nam chính Tuân Nguyên Phong chính là kiếp sau của Lương Thiếu Bình. Ba người ngồi xuống nghe hát, nhưng chỉ một lát sau, sự cố đã xảy ra. Sân khấu bắt đầu bốc cháy, cửa rạp hát thì bị khóa, còn điện thoại thì mất tín hiệu. Bài vị của Lương Sơn Bá trên sân khấu cũng biến thành bài vị của Lương Thiếu Bình. Có thể khẳng định rằng sự cố này là nhằm vào bọn họ.
Lúc này Đào Mộng Yên kể lại cho cả hai nghe câu chuyện đã từng xảy ra ở trong quá khứ. Do liên tục gặp phải cơn ác mộng nên Tiểu Đào cũng chính là Đào Mộng Yên đã quay trở lại nơi mình sinh ra là thôn Trang Linh để điều tra nguyên nhân. Thế nhưng trưởng thôn lại sai người trói cô lại để mang tế thần. Nhưng ngay sau đó oan hồn Sát Kim Cang đã xuất hiện để cứu Tiểu Đào. Hóa ra khi còn sống, Sát Kim Cang chính là Lương Thiếu Bình, người yêu của Trúc Tiểu Hồng, mà Trúc Tiểu Hồng lại là kiếp trước của Tiểu Đào. Trùng hợp là Trúc Tiểu Hồng chính là cô dâu giấy bị mang hiến tế cách đó 100 năm. Lương Thiếu Bình đến cứu người yêu thì bị dân làng chém đầu, từ đó hóa thành oan hồn. Tiểu Hồng cũng tự tử theo Thiếu Bình. Về phần Tiểu Đào, cô đã trốn thoát và phá hoại được hủ tục này của người dân thôn Tràng Linh. Trong dạp hát, một nữ kép hát tên là Minh Linh bỗng xuất hiện, khóc lóc và tố cáo Lương Thiếu Bình là kẻ vong ân phụ nghĩa, hại mình chết một cách oan uổng. Bầu không khí tại đây trở nên ngày càng quỷ dị. Vào lúc này, cửa giáp hát mở ra, nhưng ba người lại phát hiện ra mình đang ở trên sân khấu. Khán giả ở phía dưới lại toàn là những con rối gỗ. Đào Mộng Yên đã bị rối gỗ bắt đi, chia cách với Tôn Nguyên Phong. Ở phía bên này, Tôn Nguyên Phong nhìn thấy những con rối gỗ diễn lại cảnh mình bị chém đầu ở kiếp trước. Linh hồn của nữ kép hát Minh Linh lại hiện lên, chỉ trích Lương Thiếu Bình vì muốn cứu Trúc Tiểu Hồng nên đã làm liên lụy đến những người dân vô tội. Chứng kiến cảnh con rối bị chặt đầu, Nguyên Phong cũng cảm thấy sợ hãi, nó giống với cơn ác mộng cuốn chặt lấy anh. Không dừng lại ở đó, hồn ma Minh Linh càng quát sâu vào sự áy náy trong lòng Nguyên Phong khi lên án rằng năm xưa chính Thiếu Bình gây sự với người ta rồi bỏ trốn, khiến gánh hát bị cháy, cả nhà cô ta cũng vùi thân ở trong biển lửa. Trong khi đó, Đào Mộng Yên lại bị bắt vào gương ảo. Trong thế giới đó, cô là bệnh nhân của bệnh viện tâm thần số 13, còn Tử Huyên lại là bác sĩ của cô. Theo lời bác sĩ, Mộng Yên không hề đến dạp hát mà sau khi thoát khỏi thôn Trang Linh vẫn luôn nằm ở viện điều trị do các vấn đề về tinh thần. Chuyện Tử Huyên là bạn thân của Mộng Yên hay Nguyên Phong là kiếp sau của Lương Thiếu Bình đều do cô tưởng tượng ra. Tuy nhiên, Mộng Yên không hề tin vào điều đó và vẫn cố chấp thoát khỏi nơi đây. Đến khi cả hai vượt qua được bóng ma tâm lý, họ mới nhận ra rằng tất cả đều là chiêu trò của Đồ Phù Sinh, ma nữ Minh Linh kia cũng chính là do hắn ta đóng giả. Đồ Phù Sinh chính là con cháu của Đồ Lão Tứ, một người dân ở thôn Trang Linh trước kia. Cho những ai không nhớ thì Đồ Lão Tứ chính là kẻ đã ra tay chém Lương Thiếu Bình. Tuy rằng việc giết Lương Thiếu Bình đã phần nào bù đắp được tội lơ là trông coi của Đồ Lão Tứ, nhưng không đủ để giúp gã ta thoát khỏi mọi trừng phạt. Từ đó, người nhà họ Đồ phải gánh chịu lời nguyền suốt nhiều đời, đều qua đời từ khi còn rất trẻ. Để thoát khỏi lời nguyền, người nhà họ Đồ đã nghĩ ra một cách là hiến tế cô dâu giấy. Nhưng cô dâu giấy cần những người tự nguyện mà ý chí của Đào Mộng Yên lại quá kiên cường, cho dù cô hiến tế cũng không mang đến hiệu quả như tên họ Đồ mong muốn. Chính vì vậy, hắn ta mới tìm cách để mài mòn ý chí của cô. Hóa ra, ngay từ đầu, Đồ Phù Sinh đã dàn dựng lên câu chuyện ma quỷ phá phách để khiến việc tháo dỡ rạp hát rối gỗ ở trấn Ích Dương phải tạm dừng. Biết được Nguyên Phong chính là kiếp sau của Lương Thiếu Bình, nhưng do thiếu hồn phách nên khờ khạo, hắn ta đã tìm cớ tặng vé nghe hát cho Nguyên Phong rồi dùng phấn hỏa để điều khiển mọi người ở trong rạp. Đồng thời, gã phát hiện ra mạch nước của trấn có sức mạnh âm sát nên đã dùng nó để bố trí huyễn thuật, lợi dụng điểm yếu của Tôn Nguyên Phong và Đào Mộng Yên để mài mòn ý chí của họ, khiến Đào Mộng Yên cam tâm trở thành cô dâu giấy. Tuy đã phá giải huyễn thuật, nhưng Đào Mộng Yên và Trung Tử Huyên vẫn bị bọn rối gỗ bắt giữ. Trong lúc nguy cấp, Tôn Nguyên Phong khoác lên trang phục hát kịch, tay cầm đại đao lao tới chiến đấu với Đồ Phù Sinh. Trong lúc đó, một con rối gỗ quay sang tấn công Mộng Yên, Nguyên Phong vội chạy ra đỡ đòn và ăn trọn một nhát chém của rối gỗ, khiến hồn phách có nguy cơ bị rời khỏi cơ thể. Lúc này, Đồ Phù Sinh cũng bị phản phệ, sinh mệnh như ngọn đèn trước gió. Trước khi chết, hắn tiết lộ với Mộng Yên cách cứu Nguyên Phong. Mộng Yên lập tức lên đường đi cứu người yêu. Trên đây là câu chuyện chính của Áo Cưới Giấy 5. Tuy nhiên, ở đoạn cuối, nhà phát triển đã tiết lộ một đoạn credit về cuộc chiến giữa Nhiếp Mạc Lê với Vương Kiều Đồng và Mạc Khanh. Lúc này, Nhiếp Mạc Lê xuất hiện trong bộ trang phục tân nương quỷ với hai mắt đỏ lòm, dự định ngăn cản không cho Kiều Đồng và Mạc Khanh trở về dương gian. Nhưng lúc này, Tôn Nguyên Phong bỗng xuất hiện, báo hiệu cho khởi đầu của một trận chiến ác liệt có thể diễn ra ở hậu bản tiếp theo. Và như anh em cũng biết, Áo Cưới Giấy 6 với tia sơ vừa mới ra mắt cũng mang đến không ít những tò mò liệu câu chuyện có liên quan gì tới phần 5 này hay không. Điều đó còn phải chờ cho tới khi phần 6 chính thức ra mắt. Ok, vừa rồi là tất tần tật từ A đến Z những thông tin bên lề về câu chuyện của Áo Cưới Giấy 5. Anh em người chơi hệ game giải đố kinh dị đã tải game chưa? Hiện anh em đã có thể tải game ở trên Steam với giá là 142k, còn trên mobile anh em chỉ có thể đăng ký trước game và chờ đợi mà thôi. Video hôm nay đến đây thôi, chúc anh em chơi game vui vẻ.